Cô gái lần đầu tiên qua đêm ở nhà vị hôn phu. Nửa đêm, phòng bên cạnh lại truyền đến tiếng thảo luận rầm rì của bố mẹ anh ấy. Mỹ Vân, tôi nhớ lúc trước cô và Huệ Lan chẳng phải đã bàn kỹ rồi sao? Chuyện hôn sự của hai đứa nhỏ không được ép buộc. Đợi sau khi gặp mặt, cả hai bên đều đồng ý mới tính. Bây giờ Lợi Xuyên không có ở đây, mà cứ trực tiếp quyết định như thế này, liệu có hơi quá nóng vội không? Nói thì không sai, nhưng hiện giờ vợ chồng Huệ Lan sống mất chưa rõ. Trong nhà chỉ còn lại mỗi mình con bé Tô Tô. Lợi Xuyên nhất định phải có trách nhiệm với con bé. Chẳng lẽ ông cũng thấy Tô Tô không xứng với Lợi Xuyên? Cái đó thì không phải, tôi chủ yếu là sợ Lợi Xuyên không đồng ý. Thằng nhóc đó có chủ kiến như thế nào? Chẳng lẽ bà còn không biết hay sao? Nếu nó mà chịu nghe lời chúng ta, thì đã không một thân một mình chạy đến vùng Đại Tây Bắc rồi. Ông đừng có quản nữa, phía Lợi Xuyên để tôi đi nói. Ông chỉ cần lo thuyết phục bố ông là được. Lâm Dịch Tô vốn dĩ đã không định thực sự kết hôn với người vị hôn phu. Chưa từng gặp mặt này, cô nghĩ ngợi một hồi, quyết định ngày mai vẫn nên tìm cơ hội để nói rõ ràng với dì Phương. Anh ngờ ngày hôm sau cô còn chưa kịp mở lời, dì Phương đã nóng lòng ở trước mặt cả nhà, cho cô một liều thuốc an thần. Tô Tô, con cứ yên tâm, bác Chu của con lát nữa sẽ đi nhờ người nghe ngóng tung tích của bố mẹ con. Còn nữa, lát nữa ăn cơm xong bác sẽ gọi điện cho Lợi Xuyên, bảo nó nhanh chóng xin nghỉ về đây hoàn hôn với con. Cháo trong miệng Lâm Dịch Tô suýt chút nữa là phun ra ngoài. Lợi Xuyên không phải đang bận ở Đại Tây Bắc sao? Có cần phải gấp gáp gọi nó về như vậy không? Ông đừng có quản nữa. Hôm qua chẳng phải đã bàn kỹ rồi sao? Cứ gọi Lợi Xuyên về trước rồi tính sau. Con đừng để ý đến ông ấy, lớn tuổi rồi nên tính tình cũng nóng nảy theo. Ông Chu, bà Chu, bác Chu, dì Phương, lần này con đến thực sự không phải vì chuyện kết hôn. Con biết bây giờ không còn khuyến khích hôn nhân sắp đặt nữa. Hơn nữa con và anh Lợi Xuyên đều không hiểu rõ về nhau. Con bé này, cháu nói linh tinh gì thế? Chuyện này cháu đừng bận tâm, cứ yên tâm ở lại nhà là được rồi. Mấy người còn lại cũng không ngờ tới Lâm Dịch Tô lại đột nhiên lên tiếng, nói vậy chẳng lẽ là hôm qua đã làm cháu ấy sợ rồi sao? Phương Mỹ Vân đứng dậy định gọi điện đi vùng Đại Tây Bắc. Khó khăn là mới kết nối được, nhưng lại được thông báo là người đó không có ở Đại Tây Bắc, đã đi làm nhiệm vụ rồi. Đi làm nhiệm vụ ở đâu thế? Cái gì mà bảo mật không thể nói? Vậy phiền anh giúp liên lạc sớm một chút, để khi nào cậu ấy tiện thì mau gọi điện về nhà ngay. Tôi có việc gấp cần tìm cậu ấy. Lúc này sự chú ý của mọi người đều đổ dồn vào chiếc điện thoại trên tay Phương Mỹ Vân, mà không ai chú ý thấy có người mới đến. Bà cụ ơi, Cẩm Vi tới rồi này. Chu Cẩm Vi là con gái độc nhất của nhà bác cả họ Chu, là chị họ của Chu Lợi Xuyên, và cũng là một bác sĩ. Vì nhà ở gần nên thường xuyên ghé qua vào buổi sáng để kiểm tra sức khỏe cho ông cụ và bà cụ. Thím hai, Cẩm Vi tới rồi à? Đúng lúc lắm, để thím giới thiệu với cháu một chút. Đây là Lâm Dịch Tô đến từ Ngô Thành, là vị hôn thê của Lợi Xuyên. Chu Cẩm Vi vô thức nhíu mày. Rất nhiều năm trước, chị đã biết chú Lợi Xuyên có một hôn ước từ nhỏ như thế này, nhưng sau đó trong nhà hiếm khi nhắc lại. Chị cứ ngỡ là hôn sự này đã sớm hủy bỏ rồi. Chào đồng chí Lâm Dịch Tô, tôi là chị họ của Lợi Xuyên, Chu Cẩm Vi. Trước đây chưa từng nghe Lợi Xuyên nhắc đến cô, nên nhất thời tôi chưa kịp phản ứng. Cẩm Vi, cháu nói vậy là có ý gì? Cháu đừng có làm mọi chuyện rối thêm nữa. Đi, theo bà vào phòng xem giúp bà chút nào. Phương Mỹ Vân đang định an ủi Lâm Dịch Tô vài câu, không ngờ điện thoại bỗng nhiên đổ chuông. Nghe thấy giọng của con trai, Phương Mỹ Vân lập tức trở nên phấn chấn. Bà vội vàng nói chuyện Lâm Dịch Tô đã đến, cũng như ý định nhanh chóng sắp xếp hôn lễ của hai đứa. Bà bảo cậu ấy, con cũng không còn nhỏ nữa rồi, tranh thủ thời gian xin nghỉ phép quay về một chuyến đi, để chúng ta sớm lo liệu chuyện hôn sự của hai đứa. Trực tiếp vậy sao? Lúc này chú Lợi Xuyên còn sốc hơn cả cô. Mẹ, nhờ mẹ chuyển lời tới cô ấy, cuộc hôn nhân này con không thể chấp nhận được. Nếu mẹ thấy cô ấy đáng thương, có thể giúp cô ấy sắp xếp công việc ở đây. Về mặt kinh tế có thể cho cô ấy sự hỗ trợ, thậm chí nhận làm con nuôi cũng được. Cái cô ấy cần lúc này là sự giúp đỡ, chứ không phải hôn nhân. Phương Mỹ Vân bị nghẹn họng hồi lâu không nói nên lời. Lâm Dịch Tô thầm thở phào nhẹ nhõm. Chu Lợi Xuyên, là đàn ông thì con về đây nói cho rõ ràng. Dù thế nào đi nữa, hiện tại con bé vẫn là vị hôn thê của con. Hôn ước của hai đứa cũng đã duy trì được 20 năm rồi. Đầu dây bên kia, Chu Lợi Xuyên im lặng một lát rồi đồng ý. Được, hiện con đang ở ngoài ông Kim Thị. Tối mai xong việc con sẽ về. Lúc đó con sẽ trực tiếp nói rõ với cô ấy. Nhưng mẹ hãy chuẩn bị tâm lý đi. Dù sao đi nữa cuộc hôn nhân này con cũng sẽ hủy bỏ. Mẹ đừng có ép buộc, tránh việc trước mặt mọi người, khiến đồng chí nữ ấy phải khó xử, không còn mặt mũi nào. Phương Mỹ Vân nhịn cơn muốn chửi bới âm ĩ, rồi cúp điện thoại. Tô Tô, cháu đừng chấp cái thằng nhóc thối tha đó.
Nó chỉ nói mồm vậy thôi. Nó đã đồng ý rồi. Tối mai sẽ về gặp cháu. Lúc đó hai đứa trẻ các cháu hãy nói chuyện tử tế với nhau. Lâm Dịch tôi đã nghe thấy rồi. Chu Lợi Xuyên nói là về để hủy hôn. Nhưng cô cũng không thể làm dì Phương mất mặt trước đám đông. Dì Phương, cháu biết rồi ạ. Dì cũng đừng vội. Đợi mai chúng cháu gặp nhau rồi tính tiếp. Trong phòng, Chu Cảnh Uy kiểm tra xong cho bà cụ, rồi dặn bà uống thuốc đúng giờ. Động tĩnh ngoài phòng khách cũng bị ông nghe thấy rõ mồn một. Phương Mỹ Vân vừa gọi điện cho con trai xong. Ở bên kia, Chu Cảnh Uy cũng đã kiểm tra xong cho bà cụ rồi đi ra. Bây giờ là thời đại nào rồi? Trẻ con nhà bình thường đều biết không nên chấp nhận hôn nhân sắp đặt. Sao gia đình chúng ta lại lạc hậu như vậy? Gia đình chúng ta thì sao? Chẳng phải cũng là gia đình bình thường thôi sao? Hơn nữa con bé đó cũng thật đáng thương. Cha mẹ gặp chuyện không rõ tung tích, người thân trong nhà lại còn bỏ đá xuống giếng. Lợi Xuyên có hôn ước với con bé. Những lúc thế này phải giúp con bé một tay. Không rõ tung tích. Hai vợ chồng nhà họ Lâm đều là trí thức cao cấp đúng không? Hay là 8 phần là con bé này biết cha mẹ gặp chuyện, nên mới tìm mọi cách đến ép cưới để tự bảo vệ mình. Tương lai của Lợi Xuyên đang rộng mở, tuyệt đối không thể bị một gia đình như vậy kéo chân. Những lời này đã chạm đúng vào tâm can của ông cụ. Đợi Lợi Xuyên về, ông sẽ nói chuyện kỹ với nó. Được rồi, con mau đi làm đi. Đừng có xen vào chuyện này nữa. Ông cụ nghe xong liền trừng mắt nhìn cô. Nhìn cái gì mà nhìn? Chẳng lẽ cái thân già này của ông còn định bắt nạt một con bé sao? Chuyện gì cũng đợi Lợi Xuyên về rồi tính. Ông tin là nó sẽ xử lý tốt thôi. Tạm gác chuyện cha mẹ con bé sang một bên. Ông lại thấy con bé này khá được đấy. Chu Cảnh Uy ra phòng khách, chào hỏi vợ chồng Phương Mỹ Vân một tiếng. Chú hai, thím hai, không có việc gì thì cháu đi làm trước đây. Đúng rồi, lúc nãy Lợi Xuyên bảo mai sẽ về. Tối mai mọi người đều qua đây nhé. Tiện thể cả nhà chúng ta cùng ăn bữa cơm đoàn viên. Ông cũng muốn chính thức giới thiệu Toto với mọi người. Vừa đến bệnh viện, Chu Cảnh Uy đã gặp cô em chồng là Dương Phương Phương. Đây cũng là người mà cô ấy cảm thấy ưng ý nhất. Dương Phương Phương gia thế, ngoại hình, công việc đều tốt, lại hiểu rõ gốc các nhà nhau, còn thầm thích Chu Lợi Xuyên bao nhiêu năm nay. Nếu có thể gả vào nhà họ Chu, chẳng phải là thân càng thêm thân sao? Chị dâu, chị vừa từ nhà họ Chu qua à? Thím hai có nói gì không? Năm nay anh Lợi Xuyên có về ăn Tết không? Tối mai Lợi Xuyên sẽ về rồi. Thím hai vừa nãy bảo chị tối mai qua nhà ăn cơm. Thật à? Vậy ngày mai chị dâu có thể đưa em đi cùng không? Em là không được. Mai là tiệc gia đình, chị sợ không tiện lắm. Hơn nữa, thôi bỏ đi. Chị nói thật với em nhé. Lợi Xuyên về là để gặp vị hôn thê đã đính ước từ nhỏ của cậu. Ấy, thế gì mà vị hôn thê? Chẳng phải trước đó chị bảo đã hủy hôn rồi sao? Yên tâm đi, đó chỉ là một con bé quê mùa từ nơi hẻo lánh thôi. Giờ nó chẳng có gì trong tay cả, chỗ nào cũng không bằng em được. Thế này đi, đợi tối mai gặp Lợi Xuyên, chị sẽ thử nói với cậu ấy xem có thể sắp xếp cho hai đứa gặp nhau một lần không. Vâng, em biết là chị dâu tốt nhất mà. Chu Cảnh Uy vừa mới đến văn phòng thì nhận được điện thoại của Chu Lợi Xuyên. Cậu ấy vội vàng kể về chuyện của vị hôn thê. Chị Cảnh Uy, chị đừng nói như vậy. Chắc chắn là cô ấy đã gặp phải khó khăn không giải quyết được, nên mới một mình lặn lội đường xá xa xôi đến đây. Tối mai em sẽ tự mình nói rõ với cô ấy. Chuyện này chị đừng bận tâm thay em nữa. Coi như chị lo chuyện bao đồng rồi. Chị chỉ sợ em mùi lòng, nhất thời nể mặt không nỡ từ chối. Đã hứa rồi thì em tự biết chừng mực là được. Đúng rồi, em gọi cho chị có chuyện gì thế? Chu Lợi Xuyên vội vàng đem chuyện mình muốn nhờ chị ấy giúp tìm người nói hết ra. Hóa ra nãy giờ gọi điện là để cầu xin chị giúp việc à? Xem cái thái độ lúc nãy của em kìa. Nhưng mà em muốn hỏi thăm một bé gái 6-7 tuổi bị động kinh và gia đình con bé để làm gì. Tạm thời em chưa thể nói cho chị biết được, nhưng mà em có thể lấy thân phận quân nhân của mình ra đảm bảo tuyệt đối sẽ không làm chuyện gì xấu đâu. Được rồi, vậy để chị hỏi giúp em xem sao. Ở một phía khác, Phương Mỹ Vân dẫn Lâm Dịch. Tôi đi dạo trung tâm thương mại suốt cả buổi sáng, đang ăn trưa tại nhà hàng. Tố Tố, mau ăn lúc còn nóng đi con. Lâm Dịch tôi nhìn con vịt quay đang mỡ màng bóng loáng. Dì Phương nuốt nước bọt. Như thế này chúng ta ăn không hết đâu. Để cháu đóng một hộp lát nữa mang về. Tối nay để dành cho ông bà nội và bác Chu ăn nhé. Được, nghe theo cháu. Lâm Dịch tôi cầm lấy chiếc hộp bên cạnh bắt đầu đóng gói. Tố Tố, đủ rồi, ông bà nội cháu sức khỏe không tốt. Cùng lắm là nếm thử một chút thôi.
Không ăn được nhiều vậy đâu. Đúng rồi dì Phương. Sức khỏe của ông bà nội bị làm sao vậy à? Ôi, những năm trước đó, ông cụ vì kháng chiến mà bôn ba ngược xuôi. Bà cụ chỉ có thể một mình nuôi nấng mấy đứa con. Khi đó điều kiện khổ cực. Giữa tháng chạp giá rét, bà ấy đi giặt quần áo thuê cho nhà địa chủ. Chẳng may trượt chân ngã xuống sông. Tuy đã được cứu lên, nhưng cũng để lại mầm bệnh trong người. Mỗi năm cứ vào thu là dễ bị khó thở. Thảo nào đêm qua lúc cháu ngủ, lại nghe thấy tiếng có người ho. Hóa ra là bà cụ. Vậy còn chân của ông Chu là bị làm sao ạ? Đó là vết thương do súng năm xưa. Hồi kháng chiến chân bị thương. Vì mảnh đạn chưa được lấy ra hết, nên giờ cứ trời mưa gió là lại đau dữ dội. Lúc trước dì nói với cháu là ông ấy nóng tính. Chủ yếu cũng là vì nguyên nhân này. Lâm Dịch Tô gật đầu, không nói gì thêm nữa. Lợi Xuyên năm nay 25 tuổi. Tính tuổi mụ thì đã 27 rồi. Cháu xem ông bà nội nó giờ sức khỏe kém thế này, cứ tiếp tục độc thân mãi, liệu hai ông bà có đợi được đến ngày đó không? Và lại giờ nó còn bị điều đến vùng Tây Bắc hoang vắng, binh đoàn xây dựng, điều kiện lại càng gian khổ hơn. Di chỉ mong có ai đó biết quan tâm, biết chăm sóc ở bên cạnh nó. Anh Lợi Xuyên đúng là không dễ dàng gì, nhưng anh ấy tuổi trẻ đã làm đến chức phó đoàn, chắc chắn có năng lực xử lý tốt những việc này. Phương Mỹ Vân mỉm cười, chỉ nghĩ là anh ấy da mặt mỏng nên thấy ngại. Ăn cơm xong, hai người liền xách những món đồ đã mua, túi lớn túi nhỏ đi về nhà. Vừa bước vào sân, Lâm Dịch Tô thấy một người đàn ông trẻ lạ mặt đang ở trong sân, đang dỗ dành khiến ông cụ và bà cụ vui vẻ.